Chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình Thế giới hôm nay. Trước tiên hãy cùng điểm qua những tin tức đáng chú ý có trong chương trình lần này. Tiếp tục diễn biến về tình hình xung đột ở Đông Âu là những màn đấu khẩu giữa Nga và Ukraine. Sau khi đưa ra công thức hòa bình 10 bước vào tháng trước, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tiếp tục đề xuất 3 bước giải quyết xung đột. Tuy nhiên, Nga một lần nữa bác bỏ những đề xuất hòa bình của nhà lãnh đạo Ukraine vì cho rằng nó chỉ khiến xung đột thêm kéo dài. Ở phía ngược lại, Ukraine tố Nga dùng các cuộc tấn công quy mô lớn bằng tên lửa để biến toàn bộ đất nước này thành chiến địa. Đáng chú ý, Anh mới đây vừa lần đầu thừa nhận gửi quân đến Ukraine trong xung đột. Ở diễn biến khác, Mỹ cảnh báo Nga và Trung Quốc đang gây ra những thách thức cho châu Phi. Đồng thời, Washington cũng tuyên bố không thay đổi mục tiêu phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên. Các thông tin nổi bật khác trên thế giới. Liên Hợp Quốc công bố các ưu tiên phục hồi thiên nhiên đến năm 2030. Máy bay ném bom hạt nhân của Mỹ bốc cháy sau khi hạ cánh. Belarus có ngoại trưởng mới khoảng một tháng sau khi người tiền nhiệm Vladimir Mackay đột ngột qua đời. New Zealand thông qua luật cấm thanh niên mua thuốc lá. Pakistan cáo buộc Ấn Độ đứng sau vụ đánh bom năm 2021, làm sâu sắc hơn mối quan hệ căng thẳng giữa hai quốc gia láng giềng. Hòa nhịp vào không khí World Cup 2022, người dân Argentina phủ kín trung tâm thủ đô mừng chiến thắng 3-0 của đội nhà trước Croatia tại trận bán kết. Vợ chồng Thái tử William công bố thiệp mừng Giáng sinh. Đến Nam Phi làm quen chàng trai mang niềm vui mùa lễ hội cuối năm miễn phí đến mọi người. Đừng rời mắt khỏi chương trình, nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay ngày 14 tháng 12. Phần đầu chương trình sẽ tiếp tục với những tin tức đáng chú ý về xung đột Nga-Ukraine. Trong cuộc họp trực tuyến với nhóm G7 cách đây 2 ngày, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã đưa ra đề xuất 3 bước giải quyết xung đột. Tuy nhiên, mới đây, Điện Kremlin đã lên tiếng bác bỏ, cho rằng đề xuất này của nhà lãnh đạo Ukraine không thể giải quyết được tình hình. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov nói, đề xuất 3 bước mà Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky kêu gọi các nước phương Tây thực hiện sẽ chỉ khiến sự thù địch tiếp diễn và kéo dài các hành động quân sự. Theo RT, đề xuất 3 bước chấm dứt xung đột của Tổng thống Zelensky bao gồm tăng cường viện trợ cho Ukraine nhiều vũ khí tân tiến như xe tăng hay tên lửa tầm xa, đồng thời cung cấp thêm cho Ukraine 2 tỷ mét khối khí giúp nước này vượt qua mùa đông khắc nghiệt, và cuối cùng là sử dụng giải pháp ngoại giao để hỗ trợ Ukraine đạt các mục tiêu trong cuộc xung đột với Nga. Trong đó, đề xuất thứ 3 đề cập tới công thức hòa bình 10 bước được nhà lãnh đạo Ukraine đưa ra trong bài phát biểu trực tuyến tại hội nghị thượng đỉnh G20 hồi tháng 11. Công thức này yêu cầu Nga đáp ứng các điều kiện của Ukraine. Đáng chú ý là việc Moscow phải từ bỏ tất cả những vùng lãnh thổ mà Kiev coi là thuộc chủ quyền của nước này. Vào thời điểm đó, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho rằng bài phát biểu trên của Tổng thống Zelensky chứa đầy những luận điệu bài xích Nga và minh chứng rõ ý định không muốn nối lại đàm phán của Ukraine. Trong khi đó, Kiev cùng ngày cáo buộc Nga đang biến toàn bộ Ukraine thành tiền tuyến khi triển khai các cuộc tấn công quy mô lớn bằng tên lửa trên khắp nước này. Bình luận được Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba đưa ra trong cuộc họp báo với truyền thông nước ngoài tại Kiev. Ngoại trưởng Kuleba hôm 13 tháng 12 nêu rõ, dù là binh lính hay dân thường, tất cả đều đang hứng chịu các đợt không kích. Đó là những gì mà chúng tôi ghi nhận được. Cũng trong cuộc nói chuyện với phóng viên nước ngoài, nhà ngoại giao hàng đầu Ukraine cảnh báo Nga có thể phát động một cuộc tấn công lớn vào tháng 1 hoặc tháng 2 tới. Họ đang nuôi hy vọng sẽ chọc thủng được phòng tuyến và tiến sâu hơn vào đất nước chúng tôi, ông Kuleba nói thêm. Theo đó, Ngoại trưởng Ukraine nhấn mạnh tầm quan trọng của việc viện trợ vũ khí và đảm bảo nguồn cung năng lượng trong bối cảnh khắp Ukraine đang trải qua cái giá rét của mùa đông khi cơ sở hạ tầng năng lượng bị hư hại sau các tập kích của Nga kể từ tháng 10. Cũng trong ngày 13 tháng 12, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã ca ngợi việc giải thể tòa án ở khu vực Kiev là bằng chứng cho thấy Ukraine hoàn toàn có đủ khả năng chấm dứt tình trạng tham nhũng và xung đột với Nga cùng một lúc. Sau khi ký luật giải thể tòa án hành chính ở Kiev, ông Zelensky đã nói, câu chuyện này đã đến hồi kết, nhưng công cuộc cải cách phải tiếp tục ngay cả trong thời điểm xung đột với Nga vẫn diễn ra. Reuters cho hay, vị Tổng thống đã ký đạo luật sau khi Quốc hội Ukraine thông qua nhằm ủng hộ hệ thống tư pháp được mở rộng và cải cách để Ukraine có thể gia nhập Liên minh châu Âu.
Tuy nhiên, người đứng đầu Tòa án Hành chính Kiev, ông Pavlovov đã đăng tải bài viết phản đối trên Facebook. Quyết định giải tán tòa án hoàn toàn mang tính chính trị và được đưa ra vội vàng. Những người ủng hộ điều này sẽ hối hận. Trước đó, Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết Washington đang áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với ông Vov vì tội hối lộ để đổi lấy quyền can thiệp vào các quy trình tư pháp. Hồi tháng 6, Liên minh châu Âu đã chấp thuận cho Ukraine và nước láng giềng Moldova trở thành ứng cử viên gia nhập khối. Đây là khởi đầu của một quá trình có thể mất nhiều năm và đòi hỏi hai quốc gia Đông Âu này phải có những cải cách sâu rộng nhằm đáp ứng những tiêu chuẩn của EU về chính sách tư pháp, dịch vụ tài chính và an toàn thực phẩm. Các thông tin đáng chú ý khác liên quan đến cuộc xung đột Nga-Ukraine. Mới đây, một vị tướng cấp cao của Anh tiết lộ rằng lực lượng thủy quân lục chiến Hoàng gia Anh đã thực hiện các chiến dịch mật ở Ukraine vào thời điểm xung đột diễn ra được vài tháng. Tờ The Times dẫn bài viết của Phó Tổng tham mưu trưởng Quốc phòng tại Bộ Quốc phòng Anh, tướng Robert McGowan trên tạp chí chính thức của Thủy quân lục chiến Anh cho biết, vào tháng 1 năm 2022, các thành viên của nhóm đặc nhiệm số 45 đã rời khỏi Ukraine sau khi sơ tán các nhân viên Đại sứ quán Anh ở Kiev sang Ba Lan. Nhưng sau đó 300 lính của đơn vị này được điều động trở lại Ukraine vào tháng 4 để đưa phái đoàn Anh đến Kiev trước khi tiến hành các chiến dịch mật khác. Tướng McGowan đã viết rằng những hoạt động nêu trên diễn ra trong tình huống cực kỳ nhạy cảm, có mức độ rủi ro cao về mặt quân sự lẫn chính trị. Đây là lần đầu tiên Anh thừa nhận binh sĩ nước này thực hiện các hoạt động đặc biệt ở Ukraine trong bối cảnh xung đột đang diễn ra. Hiện Bộ Quốc phòng Anh chưa đưa ra bình luận chính thức về thông tin trên. Trước đó, Nga từng tuyên bố lính NATO đang hoạt động ở Ukraine trong chiến sự, trong khi Tổng thống Nga Vladimir Putin mô tả xung đột Ukraine là cuộc đối đầu giữa Nga và toàn bộ cỗ máy quân sự của phương Tây. Hôm 13 tháng 12, Reuters dẫn lời một số quan chức Mỹ cho biết trong khi cung cấp cho Ukraine thiết bị điện được sản xuất ở Mỹ, thì Washington vẫn nỗ lực tìm kiếm các nguồn cung trên toàn thế giới nhằm hỗ trợ Kiev tối đa trong việc khôi phục lại lưới điện sau khi quốc gia Đông Âu này bị Nga không kích phá hủy phần lớn cơ sở hạ tầng năng lượng. Trong tuần này, chính quyền Biden đã chuyển giao gói viện trợ thiết bị điện cho Ukraine. Một quan chức trong Bộ Năng lượng cho biết, các nhà cung cấp ở Mỹ sẵn sàng hỗ trợ cho Kiev, nhưng không phải tất cả các thiết bị điện ở Mỹ đều tương thích với lưới điện ở Ukraine. Washington và các đồng minh phương Tây đã cung cấp cho Ukraine nhiều thiết bị sửa chữa lưới điện để nước này nhanh chóng khắc phục khả năng cung cấp điện. Các cuộc tấn công của lực lượng Moscow đã khiến hàng triệu người dân Ukraine rơi vào cảnh sống trong bóng tối giữa mùa đông giá lạnh. Mỹ có một danh sách tổng thể những nhu cầu của Ukraine, bao gồm việc duy trì hệ thống vệ sinh và nước sinh hoạt trong thời gian mất điện. Trong một cuộc họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ, ông Ned Price, nói với các phóng viên rằng việc phối mua sắm và di chuyển thiết bị có sự tham gia của một số cơ quan quan trọng như Bộ Năng lượng, Bộ Quốc phòng, Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ, Nhà Trắng và chính phủ Ukraine. Ông Price cho biết quân đội Nga đang gặp khó khăn trên chiến trường, nên tập trung tấn công vào cơ sở năng lượng nhằm làm giảm sức chiến đấu của quân đội Ukraine và thử thách khả năng chịu đựng của người dân nước này. Một khi các nhu cầu cấp thiết của Ukraine được đáp ứng, chính quyền Kiev sẽ nhanh chóng khôi phục lại đường lưới điện. Giữa lúc xung đột tại Đông Âu ngày càng tăng nhiệt, mối quan hệ Mỹ-Trung-Nga tiếp tục gióng lên hồi chuông báo động. Mới đây, Washington cảnh báo Moscow và Bắc Kinh đang gây ra những thách thức cho châu Phi, khi hai nước này ngày càng có nhiều hoạt động can dự sâu vào lục địa đen. Phát biểu tại hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Châu Phi diễn ra tại Washington hôm 13 tháng 12, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin cho biết Trung Quốc đang có tầm ảnh hưởng ngày càng sâu rộng ở châu Phi thông qua hoạt động kinh tế. Trong khi vị quan chức cáo buộc Moscow bán vũ khí giá rẻ và triển khai lính đánh thuê trên khắp lục địa đen. Theo Bộ trưởng Austin, chúng ta cần tiếp tục theo dõi sát sao hoạt động của những quốc gia này ở châu Phi. Hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Châu Phi kéo dài trong 3 ngày, có sự tham gia của nguyên thủ từ 49 quốc gia châu Phi và Liên minh châu Phi. Đây là dịp để chính quyền Tổng thống Joe Biden tăng cường hợp tác trở lại với lục địa này. Trước sự kiện, Nhà Trắng cho biết Tổng thống Biden ủng hộ Liên minh châu Phi trở thành thành viên thường trực của G20. Bên cạnh đó, Cố vấn An ninh Quốc gia Nhà Trắng Jake Sullivan cũng công bố số tiền 55 tỷ đô la Mỹ mà Washington cam kết dành cho châu Phi trong 3 năm tới nhằm giúp lục địa này giải quyết những thách thức cốt lõi của thời đại. Trong khi đó, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ, ông Ned Price cùng ngày khẳng định Washington vẫn tiếp tục cam kết phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo Triều Tiên và mục tiêu này sẽ không bao giờ thay đổi. Thông tin vừa rồi được trang Korea Times đăng tải. Ông Price nhấn mạnh tầm quan trọng của việc buộc Bình Nhưỡng phải chịu trách nhiệm cho các hoạt động thử nghiệm vũ khí trong thời gian qua.
Trong một cuộc họp báo, ông Price đã nói, Washington đã đánh giá toàn diện về chính sách đối với Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên. Chúng tôi đã xác định phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo là mục tiêu không bao giờ thay đổi và phía đồng minh Hàn Quốc cũng có quan điểm tương tự như vậy. Đặc phái viên Hàn Quốc về vấn đề Triều Tiên, ông Kim Gun đã phát biểu rằng kế hoạch phi hạt nhân hóa Triều Tiên của Seoul sẽ không được xem xét lại trong 1 triệu năm nữa. Ông Price cũng hoan nghênh Liên minh châu Âu áp đặt lệnh trừng phạt lên Bình Nhưỡng. Ông nói, chúng tôi đang làm việc với các đồng minh trên toàn thế giới để đảm bảo Triều Tiên phải chịu trách nhiệm cho các hoạt động thử vũ khí. Cũng trong ngày 13 tháng 12, Không quân Mỹ thông báo về vụ việc một máy bay ném bom hạt nhân tàng hình của lực lượng này phải hạ cánh khẩn cấp xuống bang Missouri do trục trặc kỹ thuật. Ngay sau khi đáp xuống đường băng, phương tiện đã bốc cháy, song không ghi nhận thiệt hại về người. Thông báo của Không quân Mỹ nêu rõ, khi thực hiện nhiệm vụ định kỳ vào cuối tuần qua, chiếc B-2 Spirit đã phải hạ cánh xuống căn cứ không quân Wyman và bị bốc cháy một phần trên đường băng. Hỏa hoạn sau đó đã được lính cứu hỏa dập tắt, hiện nguyên nhân sự cố đang được điều tra làm rõ. B-2 Spirit là một trong những mẫu máy bay ném bom hiện đại nhất thế giới với trị giá 2,15 tỷ đô la Mỹ một chiếc. Loại khí tài này có khả năng xuyên thủng các hệ thống phòng không tiên tiến khi có thể mang 18 tấn vũ khí, bao gồm các loại vũ khí truyền thống và hạt nhân như bom thông minh, bom trọng trường và tên lửa hành trình AGM-129. B-2 Spirit có tầm hoạt động lên đến 11.000 km. Hồi đầu tháng, nhà thầu Northrop Grumman tiết lộ B-2 Spirit sẽ được thay thế bằng dòng máy bay mới B-21 Raider. Đầu tuần này, bang Alabama và Utah đã cùng với một số tiểu bang khác của Mỹ đã chính thức cấm sử dụng ứng dụng mạng xã hội TikTok của Trung Quốc trên các thiết bị và mạng máy tính vì chính quyền các tiểu bang lo ngại về vấn đề an ninh quốc gia. Tháng trước, Giám đốc Cục Điều tra Liên bang FBI, ông Chris Wray đã cảnh báo ứng dụng TikTok thuộc sở hữu của công ty ByteDance ở Trung Quốc, thu thập và kiểm soát dữ liệu của hàng triệu người dùng tại Mỹ. Trong một tuyên bố gần đây, Thống đốc bang Alabama, bà Kay Ivey cho rằng, thật đáng lo ngại khi TikTok thu thập một lượng lớn dữ liệu, phần lớn trong số đó không có kết nối hợp pháp. Việc sử dụng ứng dụng này có liên quan đến cơ sở hạ tầng công nghệ thông tin của nhà nước, gây lo ngại đối với an ninh quốc gia. Theo chỉ thị của bà Ivey, các cơ quan hành pháp của tiểu bang sẽ thực hiện tất cả các bước cần thiết để ngăn chặn TikTok truy cập dữ liệu nhạy cảm của chính quyền. Phía TikTok đã lên tiếng về động thái này. Phát ngôn viên của công ty cho biết, chúng tôi thất vọng vì nhiều bang ở Mỹ đã ban hành lệnh cấm dựa trên những thông tin sai lệch, vô căn cứ và mang tính chính trị về TikTok. Trên Twitter, Ủy viên truyền thông Liên bang Hoa Kỳ, ông Brendan Carr thông báo đã có ít nhất 9 tiểu bang bắt đầu hành động với TikTok do lo ngại an ninh quốc gia. Ngoài Alabama và Utah, các tiểu bang khác đã cấm TikTok là Texas, Maryland và South Dakota. Năm 2020, ông Donald Trump khi đó còn là Tổng thống đã cố gắng ngăn chặn người Mỹ sử dụng WeChat và TikTok của Trung Quốc. Tại Belarus, Tổng thống Alexander Lukashenko vừa thông báo bổ nhiệm ngoại trưởng mới, khỏa lấp khoảng trống mà ông Vladimir Makey, người đột ngột qua đời vào tháng trước để lại. Thông tin được hãng thông tấn nhà nước Benta của Belarus đăng tải hôm 13 tháng 12. Theo Benta, vị bộ trưởng ngoại giao mới của Belarus là ông Sergei Elenik. Trước khi được bổ nhiệm làm tân ngoại trưởng, ông Elenik đã giữ vị trí thứ trưởng thứ nhất của Bộ Ngoại giao. Cùng ngày, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko còn bổ nhiệm ông Andrei Lukianovic làm tư lệnh lực lượng phòng không thuộc lực lượng vũ trang Cộng hòa Belarus sau khi nước này thông báo triển khai các cuộc tập trận trên phạm vi cả nước để kiểm tra khả năng sẵn sàng chiến đấu của quân đội. Belarus là đồng minh thân cận của Nga, có đường chung biên giới với Ukraine. Mặc dù khẳng định không tham chiến vào cuộc xung đột ở Ukraine, nhưng nước này cho phép Nga sử dụng lãnh thổ để tiến hành một số vụ tấn công nhằm vào Ukraine với mục đích phòng ngừa. Cùng ngày, New Zealand đã chính thức thông qua luật mới cấm thanh niên nước này mua các sản phẩm thuốc lá. Đây được xem là nỗ lực của chính phủ New Zealand trong việc chống hút thuốc lá, thông tin được Reuters đăng tải. Theo Reuters, bộ luật mới của New Zealand thuộc hàng nghiêm ngặt nhất trên thế giới, bao gồm lệnh cấm bán thuốc lá cho bất kỳ ai sinh vào hoặc sau ngày 1 tháng 1 năm 2009. Những trường hợp vi phạm có thể bị phạt tới 150.000 đô la New Zealand, 95.910 đô la Úc. Luật mới sẽ giảm lượng nicotine được phép sử dụng trong các sản phẩm thuốc lá, đồng thời các quy định mới cũng sẽ cắt giảm 90% số lượng nhà bán lẻ được quyền kinh doanh mặt hàng này, tức là từ 6.000 điểm bán thuốc lá xuống còn 600 vào cuối năm 2023.
Không có lý do gì để cho phép kinh doanh một sản phẩm có khả năng gây tử vong cao cho người sử dụng. Tôi khẳng định rằng New Zealand sẽ chấm dứt điều này trong tương lai khi luật được thông qua. Dự luật sẽ tạo ra sự thay đổi rất lớn và giúp cho thế hệ trẻ của đất nước có một sức khỏe tốt hơn. Luật chống hút thuốc sẽ cứu sống hàng nghìn và tiết kiệm hàng tỷ đô la cho hệ thống y tế. Theo Reuters, New Zealand là một trong những quốc gia có tỷ lệ hút thuốc lá ở người trưởng thành thấp nhất trong số 38 nước thuộc Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD. New Zealand đang thắt chặt hơn nữa luật chống hút thuốc như một nỗ lực nhằm đưa quốc gia trở thành một nơi không khói thuốc vào năm 2025. Một thông tin liên quan đến mối quan hệ Pakistan-Ấn Độ, vốn căng thẳng suốt thời gian dài. Hồi năm ngoái, Pakistan đã chứng kiến một vụ đánh bom nhằm vào nơi ở của Hafiz Saeed, thủ lĩnh nhóm phiến quân Hồi giáo bị cáo buộc gây ra vụ tấn công ở Mumbai, Ấn Độ năm 2008. Mới đây, Islamabad đã lên tiếng cáo buộc chính quyền New Delhi đứng sau vụ đánh bom nêu trên. Trong một cuộc họp báo ngày 13 tháng 12, Bộ trưởng Nội vụ Pakistan Rana Sanaullah cho biết, chúng tôi có bằng chứng chứng minh Ấn Độ có liên quan đến vụ nổ gần nhà của Hafiz Saeed năm 2021. Chúng tôi kịch liệt lên án những hành động như vậy. Hafiz Saeed là người sáng lập Hồi giáo Lashkar-e-Taiba mà Ấn Độ cho rằng đã gây ra vụ tấn công nhằm vào Mumbai, thủ đô tài chính của nước này, khiến 166 người thiệt mạng. Đối tượng đã bị cơ quan chức năng Pakistan bắt giữ vào năm 2019 và kết án 31 năm tù với cáo buộc tài trợ khủng bố. Tuy nhiên, vào năm ngoái, một kẻ đánh bom đã lao chiếc ô tô vào trạm kiểm soát ngay bên ngoài nhà của Saeed tại thành phố Lahore, miền đông Pakistan, làm 4 người chết, song gia đình người này không bị thương. Hafiz Saeed đến nay luôn phủ nhận mọi liên quan đến các hoạt động cực đoan, trong khi Ấn Độ chưa bình luận về phát biểu mới nhất của Pakistan. Trong nhiều thập kỷ qua, Ấn Độ đã cáo buộc Pakistan hỗ trợ các chiến binh Hồi giáo thực hiện những cuộc tấn công nhằm vào các mục tiêu liên quan đến nước này trong khu vực. Islamabad phủ nhận và tố ngược lại rằng chính quyền New Delhi tài trợ cho phiến quân ly khai ở Pakistan. Tiếp nối chương trình là những thông tin quốc tế nổi bật khác. Trong bối cảnh mất cân bằng sinh học và nhiều loài có nguy cơ tuyệt chủng, hôm 13 tháng 12, Liên Hợp Quốc đã công bố các ưu tiên hàng đầu trong việc khôi phục hệ sinh thái từ các khu rừng tại Nam Mỹ đến sông Hằng ở Ấn Độ. Tại hội nghị về đa dạng sinh học COP15 đang diễn ra ở Montreal, Canada, Liên Hợp Quốc đã nêu tên một số sáng kiến phục hồi sinh thái hàng đầu để thu hút tài trợ và đóng góp chuyên môn khoa học. Dù không nêu rõ số tiền có thể được phân bổ, nhưng Liên Hợp Quốc cho biết sẽ bổ sung vào quỹ bằng các khoản quyên góp tư nhân. Người đứng đầu chương trình môi trường Liên Hợp Quốc, bà Inger Andersen, nói với Reuters rằng hồi phục môi trường là điều có thể. Hiện nay ước tính khoảng 40% đất đai trên toàn cầu đang bị suy thoái. Tuy nhiên, với nỗ lực và sự phối hợp ở mọi tầng lớp xã hội, tình thế sẽ xoay chuyển. Tại COP15, các quốc gia đồng ý khôi phục 20-30% cảnh quan bị suy thoái như núi, vùng nước ngập, sa mạc và bờ biển. Một số dự án tiêu biểu mà Liên Hợp Quốc đã chọn để ưu tiên phục hồi đến năm 2030, bao gồm phục hồi rừng Đại Tây Dương ở Nam Mỹ, làm sạch sông Hằng ở Ấn Độ, phục hồi môi trường biển ở khu vực Vịnh Ba Tư, gần các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, trồng cây và thảo nguyên cho châu Phi, hỗ trợ canh tác truyền thống trên khắp vùng Trung Mỹ hay bị hạn hán. Liên Hợp Quốc cho biết sẽ giám sát tiến độ của các dự án thông qua những công cụ như hình ảnh vệ tinh. Rạng sáng hôm nay, theo giờ Việt Nam, trận bán kết đầu tiên tại World Cup Qatar 2022 đã diễn ra giữa Argentina và Croatia. Không để giống như Tây Ban Nha và Brazil trước đó, Messi và các đồng đội đã đánh bại đội bóng đến từ Trung Âu với tỷ số 3-0, qua đó giành suất đầu tiên chơi trong trận chung kết. Người dân Argentina đã vỡ òa trước kết quả này. Hàng nghìn người đã đổ xuống đường tạo nên biển người khổng lồ xung quanh di tích Obelisk, biểu tượng của thủ đô Buenos Aires, để cùng chung vui nhảy múa. Chúng tôi đã đợi khoảnh khắc này suốt một thời gian dài, nhưng cuối cùng chúng tôi một lần nữa có mặt tại một trận chung kết World Cup. Tôi rất vui và phấn khích. Đối thủ của Argentina sẽ lộ diện sau trận bán kết còn lại giữa đương kim vô địch Pháp và Maroc. Trận chung kết World Cup 2022 sẽ diễn ra vào Chủ nhật tuần này, 18 tháng 12. Thưa quý vị, những cuộc phiêu lưu của Tintin là loạt truyện tranh nổi tiếng làm nên tên tuổi của tác giả Hergé, với những tập đầu tiên đăng tải trên phụ trang dành cho trẻ em trên một tờ báo Bỉ vào năm 1929. Dù hơn 90 năm trôi qua, nhưng bộ truyện vẫn có một vị trí đặc biệt trong lòng các bạn đọc thế giới, đặc biệt là độc giả ở Ai Cập. Giờ đây họ đã có dịp được xem lại chuyến hành trình của anh chàng thám tử Tintin thông qua cuộc triển lãm trưng bày ấn bản màu của tập thứ tư Những điếu xì gà của Pharaoh trong loạt truyện này.
Triển lãm được tổ chức tại Bảo tàng Văn minh Quốc gia Ai Cập do công ty Tintini Maginatio cùng Hiệp hội Mỹ thuật Quốc tế, Viện Griffith và Bộ Du lịch Ai Cập phối hợp tổ chức nhân kỷ niệm 100 năm ngày phát hiện lăng mộ của vua Tutankhamun. Đây là sự kiện truyền cảm hứng cho tác giả Hergé sáng tác nên tập truyện Những điếu xì gà của Pharaoh vào năm 1932 khi ông đi cùng đoàn khảo cổ học tìm thấy lăng mộ. Đến với triển lãm, du khách có thể được tận mắt xem cả ấn phẩm gốc đen trắng cũng như ấn phẩm màu mới được xuất bản. Theo kế hoạch, triển lãm sẽ mở cửa từ ngày 22 tháng 11 và kéo dài trong 1 tháng, đến hết ngày 21 tháng 12. Năm 1922, nhà khảo cổ học người Anh Howard Carter đã dẫn đầu đoàn chuyên gia phát hiện ra ngôi mộ của Tutankhamun, vị vua Ai Cập thuộc vương triều thứ 18 tại thung lũng các vị vua ở Luxor, Ai Cập vào năm 1922. Ở thời điểm đó, ngôi mộ này gần như còn nguyên vẹn, với khoảng 5.000 đồ tạo tác. Cùng chuyển động đến với những tin tức về không khí mùa lễ hội Giáng sinh trên thế giới. Thưa quý vị, sau vua Charles đệ Tam, vợ chồng Thái tử William, Vương phi Catherine là thành viên tiếp theo của gia đình Hoàng gia Anh công bố thiệp mừng Giáng sinh. Hình ảnh này được quan chức Hoàng gia công bố hôm 13 tháng 12. Bức ảnh cho thấy thân vương và vương phi xứ Wales cùng 3 người con là hoàng tử George, công chúa Charlotte và hoàng tử Louis rạng rỡ khi cùng nắm tay đi dạo ở Norfolk, Anh. Trước đó vài ngày, cung điện Buckingham đã công bố tấm thiệp mừng Giáng sinh đầu tiên của vua Charles với tư cách là quốc vương. Trong đó nổi bật là bức ảnh chụp vua Charles cùng vợ là vương hậu Camilla tại Thế vận hội cao nguyên Braemar ở Scotland vào đầu hồi tháng 9 khi ông còn là người thừa kế ngai vàng. Thưa quý vị, cứ đến thời điểm này trong năm, các thành phố đô thị lớn trên thế giới lại khoác lên mình một diện mạo rực rỡ, hoành tráng, lung linh ánh đèn, chào đón mùa lễ hội cuối năm. Trong số đó không thể kể đến New York. Thành phố nổi tiếng là đất đỏ này của Mỹ luôn tự hào với loạt trải nghiệm đón Giáng sinh thú vị, và năm nay cũng không là ngoại lệ. Từ những ô cửa trang hoàng sống động dọc theo đại lộ 5 danh tiếng hay cây thông Noel khổng lồ tại trung tâm Rockefeller cùng nhiều địa điểm tham quan hấp dẫn khác, và những hình ảnh về một New York tráng lệ, náo nhiệt, ngập tràn không khí Giáng sinh sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Cuối cùng hãy đến Nam Phi gặp gỡ anh chàng yêu thích ánh đèn Giáng sinh từ khi còn nhỏ, và lúc lớn lên, anh đã trang trí ngôi nhà của mình bằng hàng nghìn bóng đèn đầy màu sắc lấp lánh với mong muốn là mang lại niềm vui mùa lễ hội cuối năm cho bất kỳ ai một cách miễn phí. Sau vài năm khó khăn, thế giới trải qua đại dịch Covid-19 và nhiều biến động. Suốt vài ngày qua, mọi người từ người lớn đến trẻ nhỏ đã kéo nhau đến thị trấn ven biển Fitzhugh để tận mắt chứng kiến ngôi nhà của anh Matthew Hines rực rỡ trong ánh đèn sắc màu. Ở phía sau ngôi nhà có một không gian đặc biệt, nơi trẻ nhỏ và phụ nữ lớn tuổi có thể nhún nhảy cùng ông già Noel trên màn hình LED. Mọi người có thể cùng con cái, cha mẹ, thú cưng đến đây chỉ để tận hưởng và vui chơi. Một cư dân tên Matthew Samuel đã chia sẻ cảm nghĩ khi đến tham quan ngôi nhà Giáng sinh rằng nó đã giúp tôi và mọi người cảm nhận được tinh thần Giáng sinh thật tuyệt vời. Toàn bộ chi phí từ trang trí đến tiền điện đều do anh Hannes và vợ chi trả. Hiện Nam Phi đang trải qua một cuộc khủng hoảng năng lượng. Tuy nhiên, do ở gần một bệnh viện địa phương nên ngôi nhà của anh Hannes không phải rơi vào tình trạng cắt điện. Chàng trai yêu thích ánh đèn Giáng sinh đã gọi đó là một phép màu của mùa lễ hội cuối năm. Và những hình ảnh về ngôi nhà rực rỡ với 200.000 bóng đèn Giáng sinh ở Nam Phi vừa rồi cũng là lời chào tạm biệt của chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.